Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Hạnh Xù Cuộc Sống Italy. Các bạn có biết quả cherry nặng nhất thế giới, giữ kỷ lục Guinness năm 2021, thuộc về Pecetto, Torino. Những trái cherry mọng nước ở Pecetto đã vào độ chín rộ. Hôm nay mình ra cánh đồng để tận hưởng những trái cherry tươi rói trên cây. Và sau đó mình sẽ đến lễ hội cherry ở thị trấn Pecetto. Các bạn ơi, mình đang đi thu hái quả cherry. Thời điểm này thì những quả cherry mà cho ăn trái hầu hết là họ đã thu hoạch rồi. Còn lại những quả cherry kích cỡ nhỏ hơn như các bạn có thể thấy đây thì để làm bia các bạn nhé. Rất là lạ đúng không các bạn? Mình lần đầu tiên nghe tới bia cherry đấy các bạn ạ. Các bạn ơi, khi mà mình thu hái cherry thì mình sẽ phải hái cả cái cuộn này các bạn nhé. Thì quả nó sẽ giữ được độ tươi ngon. Các bạn có nhìn thấy giỏ cherry này không? Mình nghĩ là mình bê rất là nặng. Có lẽ là phải 12-13 kg đấy các bạn ạ. Đây là cái trái cherry mà quả nó sẽ màu sáng hơn so với bình thường. Cherry này ăn cũng rất là ngọt và mát. Ở đây thì cái loại này người ta gọi là cherry trắng. Hôm nay trời rất là nóng các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đi thử một vòng xung quanh cánh đồng cherry này. Vì ở đây rất là nhiều loại cherry, có tới 30-40 loại cơ. Mình sẽ thử xem là mỗi một loại thì cái hương vị của nó sẽ ra làm sao, khác biệt nhau như thế nào các bạn nhé. Cây cherry rất hợp với thổ nhưỡng ở Pecetto. Ở đây khi mùa xuân đến, hoa cherry nở, người nông dân sẽ mang những thùng ong ra cánh đồng để thụ phấn cho hoa. Chính vì vậy mà cherry đạt năng suất rất cao. Trên cánh đồng này có rất nhiều loại cherry. Có loại quả chua, quả ngọt, có loại lại hơi đắng. Có những quả thì rất là giòn, có quả lại rất mềm. Và các kích cỡ quả cũng khác nhau, to nhỏ khác nhau. Về màu sắc thì mình thấy có màu vàng, cherry màu cam, màu đỏ, màu mận chín và màu đen. Mỗi một loại cherry đều có hương vị độc đáo riêng. Quả cherry nhanh chín lắm các bạn ạ. Cây cherry này mình nghĩ 1-2 hôm nữa là quả sẽ chín. Còn đây là cherry đen, tiếng Ý là Nero. Cá nhân mình rất thích loại cherry này vì cherry này vô cùng ngọt, đậm đà. Các bạn ơi, mọi người ở đây có chỉ cho mình kinh nghiệm khi ăn quả cherry, ngay sau đó không nên uống nước hay các loại đồ uống vì rất dễ gây tiêu chảy. Các bạn nhớ mẹo này nhé. Để thu hái những trái cherry tận trên ngọn thì người dân ở đây họ phải dùng thang. Mình có hỏi chị Dila đang thu hái cherry, một ngày chị hái được khoảng bao nhiêu kg? Chị chia sẻ rằng một ngày chị hái được khoảng 50 kg. Đây là chú chủ cánh đồng cherry này. Giỏ cherry mà chú đang xách là loại cherry chua, dùng để làm bia. Và mình có thấy chú nói với chị Dila rằng làm ơn hãy qua cây ở bên kia để thu hái tiếp. Đây phải được 6 kg, 7 kg. 7 kg, thu hoạch 7 kg. Đây các bạn có nhìn thấy không? Các bạn ơi, cherry năm nay quả không to như mọi năm. Chú chủ cánh đồng cherry này có chia sẻ với mình rằng ở Pecetto đã 6 tháng nay hầu như không có mưa, mà nếu có thì mưa cũng rất nhỏ, không đủ thấm đất. Cả cánh đồng cherry bạt ngàn trải dài tới tận chân trời, rất khó có thể tưới nước cho tất cả các cây. Chính vì vậy mà quả nhỏ hơn mọi năm. Dẫu vậy, tràn ngập cherry như thế này đối với mình là thiên đường các bạn ạ. Các bạn ơi, những trái cherry thật là tươi ngon. Sai chĩu cành các bạn ạ. Cây nào cây nấy đều sai chĩu cành. Các bạn ơi, các bạn có thể thấy những trái cherry đặc trưng của Pecetto, là một đặc sản nổi tiếng. Đây các bạn có thể thấy chùm cherry này sai chĩu cành. Các bạn ơi, cherry ở Pecetto thì hoàn toàn sạch,
được kiểm soát rất là nghiêm ngặt các bạn ạ, về vệ sinh an toàn thực phẩm. Cho nên khi mà mình ăn trái cây tại vườn như này thì mình chỉ cần xoa một chút cho lớp bụi bay đi thôi là mình có thể ăn được rồi. Chú cún nhỏ xinh này là của gia đình chị thu hái cherry. Các bạn thấy không? Đến chú cún nhỏ này cũng muốn ăn cherry này. Giỏ cherry này phải 15 kg các bạn ạ. Mình phải cố gắng lắm mới có thể bê lên được. Wow, quá là nặng luôn. Các bạn ơi, mình sẽ quay gần cận cho các bạn nhìn những trái cherry tươi rói, đặc sản của Pechetto. Các bạn ơi, mình đang ở lễ hội Pechetto. Đây là lần thứ 107 lễ hội được tổ chức. Mình sẽ đi một vòng để các bạn cùng tham quan các quầy cherry tại lễ hội các bạn nhé. Các bạn có thể thấy rất nhiều loại cherry. Đây là loại cherry trắng và rất giòn. Loại các bạn nhìn thấy trên màn hình, mình thấy có ghi là cherry rám nắng. Loại này 6 euro 1 kg, tương đương khoảng 150.000 Việt Nam đồng. Một hộp cherry to như thế này là 20 euro. Các bạn có thể thấy giấy chứng nhận sản phẩm hữu cơ bio. Các bạn ơi, đây là giấy chứng nhận kỷ lục Guinness Thế giới năm 2021. Quả cherry nặng nhất thế giới, 33,05 gram, được trồng bởi hai người Ý ở Pechetto là ông Alberto và Giuseppe Rosso. Quá ấn tượng phải không các bạn? Loại cherry giòn và quả to như vậy, giá cũng đắt gấp đôi, 10 euro 1 kg. Ở Pechetto có một vài nhà thờ. Nhà thờ các bạn nhìn thấy trên màn hình chính là nhà thờ to nhất. Mình ở gần Pechetto, thỉnh thoảng mình sang đây chơi. Mình thấy cuộc sống ở đây rất bình lặng. Hôm nay có lễ hội cherry, không khí thật sôi động. Bây giờ các bạn hãy cùng mình dạo một vòng để xem hội chợ có những món gì từ cherry nhé. Quầy này bán mật ong hoa cherry. Một đàn ong cũng được họ mang ra đây trưng bày các bạn này. Ngoài cherry tươi, các sản phẩm được chế biến từ cherry mình thấy cũng khá là phong phú. Đây có mứt cherry, rượu cherry và cả một số các loại hoa của địa phương. Các loại bánh tart, bánh cookie nhân cherry. Thịt heo nướng mang về 3 euro một lạng. Bánh mì kẹp thịt 5 euro. Ở đây mình cũng thấy có xúc xích khô salami 2 euro một lạng. Ở quầy này một đĩa agnolotti cherry là 6 euro. Agnolotti là một loại mì lá có nhân ở giữa. Gnocchi làm từ khoai tây. Và các loại mì tươi, mì cherry. Tất nhiên không thể thiếu phô mai. Phô mai vô cùng quan trọng trong ẩm thực Ý. Ở quầy hàng này mình thấy cũng có khá nhiều loại. Chiếc pizza cherry này mình thấy ghi 17 euro, tương đương khoảng hơn 400.000 Việt Nam đồng. Các sản phẩm nông nghiệp sạch khác của Pechetto cũng được bày bán tại lễ hội này. Mình đang ở phòng trưng bày
các loại cherry được trồng thương mại ở Pichetto. Theo mình quan sát thấy, cherry được chia làm hai nhóm. Một nhóm là các loại cherry cổ, nhóm còn lại là các loại cherry đã được lai tạo. Mình đếm sơ sơ có khoảng 40 loại. Các bạn có thể thấy rất nhiều loại cherry khác nhau. Ở Pichetto, cây cherry được trồng thương mại từ hơn 100 năm nay. Các bạn ơi, mình đã thử rất nhiều cherry trên cánh đồng và mình thấy rằng những quả cherry có cuộn mập và ngắn thì rất ngọt và rất giòn các bạn ạ. Như những quả cherry đỏ các bạn nhìn thấy trên màn hình. Mọi người cũng như mình đang háo hức tìm hiểu về các loại cherry. Lễ hội nông sản ở Ý rất hấp dẫn. Các sản phẩm nông nghiệp ở đây được chú trọng đầu tư phát triển và có chiến lược quảng bá rất chuyên nghiệp. Không khí lễ hội sống động, vô cùng thú vị. Và mình cũng có cơ hội hiểu thêm về nét đẹp văn hóa, ẩm thực của đất nước hình chiếc ủng. Đến với lễ hội cherry này, các bạn sẽ được người bán hàng cho thử cherry thoải mái. Ở Việt Nam khi đi mua cherry, chắc không có khái niệm thử đâu các bạn nhỉ? Vì mình thấy ở Việt Nam quả cherry này phải nhập khẩu rất là đắt. Mình thấy ai cũng ra về xách những túi cherry nặng trĩu. Bây giờ mình cũng sẽ đi thưởng thức món thịt heo sốt cherry và hạt tiêu nguyên hạt. Các bạn nghe có vẻ lạ, nhưng món này rất ngon và độc đáo. Các bạn thích video của mình thì hãy nhấn nút thích, chia sẻ và đăng ký nhé.